là tôi to đó tôi ngọt nữa hả Ôi, xoa đi ha, xoa lên xem lên. Dạng mã tôi con ai nhập tôi lên chà chà
ไอ้ที่บอกมาคำมาไป เนี่ยรอบหน้าตัดคนนี้ เนี่ยđang con đấy rồi ở thì ừ chào ơi trời vậy giờ tôi đi đấy ngắm ra chơi chơi sao với tôi bị bộ lỗi bộ xì rồi đâu kế đợi mình Ngứa hoài rồi. sạch tối chứ bà nó sạch tối lên sạch tối ôn lên sạch tối rồi luôn đã rồi luôn lẹ cái là ăn con kho với đồng bào chơi chơi tham ra không ăn ở đâu vậy chơi chân vậy Vinh vì nhiều cho người bây giờ chơi ngồi à nhiều gì là tính đáng hào rung ho lửa. Tới rồi tới anh cũng thật nó là thật nó thật nó có luôn chứ
cái cục mà không một tay tụt nhẹt con đa tạt một đi đang côn đấy ở phía trước sao ơi trời vậy giờ tôi đi nhé nhậu ra chơi chơi sao với tôi bị bộ lỗi bộ xì rồi đâu kế đợi đi Ngứa hòa rồi. sạch tối chứ bà rất là sạch tối đi lên sạch tối em đâu mà đa tụi mình những cái gì chết lên sạch tối đây luôn đã đây luôn lẹ cái là ăn thằng co với đồng bào chơi tham ăn ra có ăn ở đâu vậy chơi chơi vậy Vinh cái cục mà không một tay tụt nhẹt con đa tạt một đi đang côn đấy ở phía trước sao ơi trời vậy giờ tôi đi nhé nhậu ra chơi sao với tôi bị bộ lỗi bộ xì rồi đâu kế đợi đi ngứa hòa rồi. sạch tối chứ bà rất là sạch tối đi lên sạch tối em đâu mà đa tụi mình những cái gì chết lên sạch tối đây luôn đã đây luôn lẹ cái là ăn thằng co với đồng bào chơi tham ăn ra có ăn ở đâu vậy chơi chơi vậy Vinh vì nhiều cho người bây giờ chơi ngồi nhiều kia là tính đáng ổn rồi tao đó ngọt nữa hả?
ôi vài hạt hoa men tẹt men dạng nạ tôi con ai như tôi đang lấy thì chà chà